Tư thế con quạ bay. Những lợi ích của tư thế con quạ bay. Tư thế con quạ bay có tác dụng tăng cường sức mạnh cho cổ tay, cánh tay, vai và cổ. Đồng thời, tư thế con quạ bay cũng giúp mở rộng hông và tăng cường sức mạnh cốt lõi của cơ thể. Ngoài ra, tư thế con quạ bay có tác dụng đặc biệt cải thiện khả năng cảm nhận không gian, duy trì sức mạnh và giữ cân bằng trên hai tay với một biên độ dao động của các phần còn lại của cơ thể lớn hơn so với tư thế con quạ. Chống chỉ định, phụ nữ mang thai, người có hội chứng ống cổ tay và người có các chấn thương ở cổ tay, vai hoặc lưng dưới. Thực hành. Trước hết, chúng ta cùng nhau ngồi thiền trong tư thế kim cương trong thời gian tối thiểu là 1 phút. Ở trong tư thế kim cương, chúng ta sẽ dần dần rũ bỏ tạp niệm, hướng ý nghĩ vào từng vận động thở chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Bạn phải biết rằng, các tư thế giữ thăng bằng trên tay như tư thế con quạ bay hôm nay nói chung là khó, đòi hỏi phải có một nền tảng thể lực đủ cùng với một sự tập trung ý thức cần thiết mới có thể hoàn thành được tư thế. Tư thế kim cương luôn luôn là một tư thế khởi đầu tốt, giúp chúng ta nhanh chóng đạt tới một sự tập trung tinh thần cần thiết. Bây giờ, chúng ta sẽ thực hiện bước 1. Khởi động với tư thế con quạ. Một phút. Trước hết, chúng ta sẽ khởi động sức mạnh cánh tay như thế này. Ở đây, chúng ta vẫn chống nhẹ hai bàn chân xuống sàn để chia sẻ một phần trọng lượng cơ thể với hai cánh tay. Hai bàn tay, hai cổ tay của chúng ta sẽ có thể rất khó chịu ở thời điểm bắt đầu này. Tuy vậy, bạn cũng đừng lo lắng, vì chỉ một lát nữa thôi, sau khi khởi động tốt, hai bàn tay, cổ tay cũng như hai cánh tay của chúng ta sẽ thấy dễ chịu và hưng phấn. Bạn hãy cứ nhẹ nhàng chuyển động cơ thể theo chiều trước sau và xoay tròn như thế này để tác động nhẹ nhàng lên các khớp cổ tay, bàn tay. Hãy làm thật chậm, thở thật chậm, sâu 4 pha bằng bụng dưới. Ta trở lại nghỉ trong tư thế kim cương trong giây lát. Nào, ta tiếp tục khởi động theo một cách khó hơn, đó là khởi động trong tư thế con quạ. Bạn có thể xem lại tư thế con quạ trong video Yoga VB44. Bạn hãy chú ý làm theo tôi. 1 phút. Mới đầu, hai bàn chân vẫn còn thấp hơn so với đầu. Ta hãy cố gắng cảm nhận không gian và duy trì sự thăng bằng trên hai tay một cách thật ổn định. Từ từ nâng cao hai bàn chân, đồng thời cũng từ từ hạ thấp đầu về phía trước. Luôn luôn duy trì một sự thăng bằng ổn định. Thở 4 pha chậm, sâu bằng bụng dưới. Nếu bạn có khả năng thì có thể duy trì tư thế này lâu hơn. Ngược lại, bạn cũng có thể duy trì nó trong thời gian ngắn hơn cũng được. Quan trọng là bạn phải tập duy trì sức mạnh cũng như khả năng giữ thăng bằng của hai tay trong khi phải nâng toàn bộ trọng lượng cơ thể trên cao như thế này. Muốn tập được tư thế con quạ bay, theo tôi, trước hết bạn phải thực hiện được tốt tư thế con quạ. Ta nghỉ trong tư thế kim cương trong giây lát. Bạn cũng có thể thư giãn hai tay như thế này, tương tự như Relax V24. Cách thư giãn này giúp cho hai tay nhanh chóng có lại được sự tuần hoàn máu tốt, đồng thời tránh được tình trạng căng thẳng, đau nhức sau buổi tập.
Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang bước 2. Ở đây, chúng ta sẽ tập giữ thăng bằng trong trạng thái bất đối xứng. Trọng lượng cơ thể sẽ bị dồn về một bên. Chúng ta cũng vào tư thế như đối với tư thế con quạ. Tuy nhiên, ở đây chúng ta sẽ chỉ đặt một đầu gối trái lên cánh tay trái. Chân phải sẽ để tự do. 30 giây. Ở trong tư thế này, bạn sẽ dễ bị mất thăng bằng vì bị lệch trọng tâm. Cánh tay phải và bả vai phải sẽ rất vất vả để chống đỡ. Khi đã khá quen, bạn có thể chuyển động hai chân và nâng chân phải lên một chút để tăng cường khả năng nâng và giữ thăng bằng của hai tay. Một chút thôi. Ta thư giãn hai tay trong giây lát như thế này. Nào, bây giờ ta làm tương tự cho bên kia. "30 giây. Chân trái thả lỏng tự do. Rồi, nâng cao lên một chút. Luôn luôn thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Ta cũng lại thư giãn hai tay với kỹ thuật Relax V24 quen thuộc. Bây giờ, chúng ta chuyển sang kỹ thuật tập thăng bằng cho hai chân trên cao. Nào, ta đặt bàn tay trái xuống mặt sàn, rồi cũng đặt cùi chỏ phải xuống sàn. Chú ý khoảng cách giữa bàn tay trái và cùi chỏ phải bằng khoảng bề rộng vai và chúng cùng nằm ngang nhau như thế này. Như vậy, cơ thể của chúng ta sẽ bị lệch nghiêng như thế này với bàn tay trái và cùi chỏ phải chống lên sàn. Ta đặt đầu gối trái lên cánh tay trái. Nào, ta đặt trán nhẹ nhàng xuống mặt sàn, rồi 30 giây, từ từ giữ thăng bằng, nâng hai bàn chân lên cao và từ từ nâng bàn chân phải lên cao nhất có thể. Khi đã khá quen trong tư thế này, bạn có thể nhẹ nhàng nhấc trán lên khỏi mặt sàn một chút. Nào, ta thoát thế và nán lại trong tư thế em bé trong giây lát trước khi trở về tư thế kim cương. Bây giờ, ta làm tương tự cho bên kia. Đặt bàn tay phải xuống sàn. Đặt khuỷu tay trái song song với bàn tay phải với khoảng cách bằng chiều rộng của vai. Đặt đầu gối phải lên cánh tay phải. 30 giây. Nâng từ từ hai bàn chân lên cao. Trán chạm nhẹ xuống mặt sàn. Bàn chân trái vươn lên cao nhất có thể. Và đừng quên thở 4 pha đều, chậm và sâu bằng bụng dưới. Nhẹ nhàng nhấc trán lên khỏi mặt sàn một chút. Nghỉ trong tư thế em bé trong giây lát trước khi trở về tư thế kim cương.
Bước 3. Hoàn thành tư thế con quạ bay. Cách 1. Vào thế trực tiếp. Ta đặt đầu gối trái lên cánh tay trái, chân phải tự do. 30 giây. Trước hết, ta nhẹ nhàng nhấc bàn chân lên khỏi mặt sàn, duy trì trạng thái thăng bằng cho cơ thể lệch trọng tâm như thế này. Nào, từ từ hạ thấp đầu về phía trước, đồng thời nâng hai bàn chân lên cao, nâng bàn chân phải lên cao nhất có thể. Nghỉ trong tư thế kim cương trong giây lát. Ta cũng lại thư giãn hai tay với kỹ thuật Relax V24 quen thuộc. Nào, bây giờ ta làm tương tự cho bên kia. Ta đặt đầu gối phải lên cánh tay phải, chân trái tự do. 30 giây. Nhấc hai bàn chân lên khỏi sàn và giữ thăng bằng. Nâng hai bàn chân lên cao và nâng bàn chân trái lên cao nhất có thể. Nào, ta thư giãn hai tay với Relax V24 quen thuộc trong giây lát. Bây giờ, ta thực hiện tư thế con quạ bay bằng cách thứ hai. Vào thế qua tư thế con quạ. 1 phút. Trước hết, bạn hãy giữ thăng bằng thật tốt trong tư thế con quạ như thế này. Từ từ nhấc đầu gối phải ra khỏi cánh tay phải. Rồi, từ từ nâng bàn chân phải lên cao nhất có thể. Hai bàn tay, đặc biệt là các ngón tay hơi khum lại và các đầu ngón tay bấm chặt xuống mặt sàn. Thở 4 pha đều, chậm và sâu bằng bụng dưới. Bạn cũng có thể kéo giãn bả vai một chút như thế này. Ta nghỉ trong tư thế kim cương trong giây lát. Nào, ta thực hiện tư thế con quạ bay cho bên kia với kỹ thuật tương tự như trên. Một phút. Trước tiên là tư thế con quạ. Khi đã có một sự thăng bằng tốt, ta hơi dướn về phía trước và nới lỏng hai đầu gối trên hai cánh tay và từ từ nhấc đầu gối trái ra khỏi cánh tay trái. Rồi từ từ nâng hai bàn chân lên cao, trong đó nâng bàn chân trái lên cao nhất có thể. Luôn luôn thở đều, chậm và sâu bằng bụng dưới. 4 pha.
Bạn cũng có thể thư giãn hai bả vai như thế này. Rồi thư giãn hai tay với Relax V24. Rồi cuối cùng, bạn có thể nghỉ trong tư thế em bé trong thời gian bao lâu tùy thích. Chúc bạn tập tốt. Tạm biệt và hẹn gặp lại.